Đêm ngày 24 tháng 4 năm 1997, bóng tối bao trùm lấy một vùng quê nghèo tại tỉnh Sumatra, Indonesia. Đồng hồ đã điểm quá nửa đêm. Giữa cánh đồng mía bạc ngàn ấy, có 3 bóng đen lầm lụt, lặng lẽ bước đi. Một cô gái trẻ 21 tuổi, Dewi, cô đang run rẩy vì sợ hãi. Đi trước cô là một người đàn ông trung niên có ánh mắt sắc lẹm, lạnh lùng. Kẻ đã được cả vùng tôn sùng là thánh sống vì có phép thuật vô biên. Pháp sư Datuk Atma Sudachi. Đi bên cạnh cô là Tumini, người vợ cả của hắn. Dewi tìm đến vị pháp sư vào đêm muộn với hy vọng xin một lá bùa yêu để cô níu kéo vị hôn phu của cô trở về. Nhưng mà khi cô bước vào lòng ruộng mía hoang vắng đó, tối tăm đó, trực giác của một cô gái đã mách bảo điều gì đó chẳng lành. Dewi đã nhiều lần dừng lại và bật khóc nức nở. Cô cầu xin quay về. Nhưng mà vì sao? Vì sao cô không thể quay đầu lại được nữa? Chính vào lúc đó, người vợ cả Tumini đã tiến tới, nắm tay cô và rất ngọt ngào. Đừng sợ em gái, hãy đi theo chị. Datuk sẽ giúp cho em có được hạnh phúc. Với sự trấn an đầy ngọt ngào này, Dewi đã cắn răng và bước tiếp. Cả ba đã dừng lại ở một cái hố sâu giữa lòng ruộng mía. Một cái hố sâu được đào sẵn giữa các gốc mía. Dewi được lệnh là sẽ bước xuống cái lòng hố sâu đó, và ở trên đây, pháp sư cùng với vợ của hắn sẽ lấp đất đầy cái hố. Hắn và vợ của hắn đã lấp đầy cho đến ngang ngực của cô gái. Và để giải thích cho điều này trong sự sợ hãi của cô, hắn đã trấn an rằng: hãy yên tâm đi, đây là nghi thức kết nối với đất mẹ. Quý vị đang đến với một vụ án kinh điển của Indonesia. Và trước khi chúng ta cùng tiếp tục vào mạch truyện, mong rằng quý vị sẽ ủng hộ cho kênh của Chu Lì bằng một lượt like, một lượt chia sẻ và gửi những comment của quý vị bên dưới. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Để hiểu được nguồn cơn của tội ác này, chúng ta phải lật lại quá khứ từ cái thời niên thiếu của hắn. Atma sinh ngày 12 tháng 12 năm 1951 tại một ngôi làng nhỏ ở Amandamai. Hắn lớn lên dưới bóng ma của người cha già, một vị pháp sư tự xưng nổi tiếng trong vùng. Từ nhỏ, Atma đã thần tượng cha mình vì tin rằng ông có phép thuật vô biên. Ông nhìn thấy được những người dân kính trọng dâng lễ vật cho cha mình. Atma bị mê hoặc hoàn toàn với trò ma thuật và bùa ngải này. Thế nhưng, lớn lên trong một gia đình khác biệt, Atma bị cha mẹ bỏ rơi, bị ngược đãi, bạn bè cô lập, xa lánh. Sự cô độc quá sớm đã hình thành nên điều gì đó trong tâm lý của một đứa trẻ. Nó biến Ahmad thành một kẻ có tính cách phép tính nhưng lại vô cùng ngỗ ngược. Hắn chán ghét trường học, thường xuyên trốn học từ cấp 1 để tụ tập đám bất hảo, chơi bời lêu lỏng và đánh nhau. Thế nhưng, dần dần, hắn đã sa chân vào con đường phạm tội từ khi còn là một thiếu niên. Ahmad bắt đầu bằng việc đi ăn cắp vặt từ những thứ nhỏ nhặt nhất trong làng, như là buồng chuối, con gà, cho đến việc cậy cửa, trộm đồ đạc của những người hàng xóm. Năm 19 tuổi, ngay sau khi người cha qua đời, Atma đã dấn thân vào con đường bạo lực. Hắn tham gia một băng cướp đường phố, chuyên cưỡng đoạt tài sản và dùng những hung khí đánh đập nạn nhân dã man. Việc khiến hắn bị bắt đã nhận án tù 10 năm lần thứ nhất. Những tưởng là 10 năm cải tạo sẽ khiến hắn thức tỉnh, nhưng con quỷ trong hắn quá lớn quý vị. Chỉ đúng 2 năm sau, 2 năm sau khi ra tù thì Ahmad đã quay trở lại sau tông tắc, và lần này với cái tội là ăn cắp, mà ăn cắp gia súc mới đáng nói chứ. Không phải là ăn cắp của cải hay là tiền bạc hay là vàng bạc gì đó không, cái này là ăn cắp gia súc. Năm 1983, Ahmad lẻn vào chuồng dắt trộm một con bò mộng duy nhất của một hộ nông dân nghèo trong làng, đem đi bán. Ở các vùng quê Indonesia đó quý vị, một con bò hay một con trâu là cả một gia tài của một gia đình. Cho nên là khi mà chủ nhà phát hiện người lấy là hắn, thì chưa kịp làm gì hắn hết quý vị, thì đã bị hắn đánh cho một trận
tơi tả, thừa sống thiếu chết. Và chính vì cái trận mà hành hung chủ nhà như thế này thì hắn đã vào tù lần thứ hai. Và lần này khi bước ra khỏi cổng nhà tù lần thứ hai, Ahmad đã đối diện với sự ghẻ lạnh, khinh bỉ tột cùng của xã hội. Chính sự khinh rẻ này đã kích động một điều bên trong con người hắn, khiến cho hắn nhận thức rằng hắn phải thay đổi. Nhưng cái thay đổi này không phải là để phước thiện quý vị. Cái thay đổi này là tìm một vỏ bọc để xóa bỏ tiếng xấu và giành lấy sự tôn kính tối thượng từ tất cả những người trong làng, giống như cha của hắn ngày xưa. Và con đường mà hắn chọn để tìm sự tôn kính của tất cả mọi người đó chính là nối bước theo nghề của cha hắn, tức là làm pháp sư. Nơi Ahmad bắt đầu chính là căn buồng cũ của người cha quá cố. Hắn lục tìm lại tất cả những cuốn sách cũ, những ghi chép về các bài văn phấn, cách chế tạo bùa chú, phù phép hay ban phước mà cha hắn để lại. Nhờ những ngón nghề đã được chứng kiến và học lỏm từ lúc còn bé, Ahmad đã bắt đầu luyện tập cách đọc thần chú, cách làm lễ sao cho thật uy nghiêm, thần bí. Hắn tự phong cho mình là người thừa kế duy nhất nguồn năng lượng tâm linh. Ahmad thừa hiểu một vị pháp sư nghèo đói thì chẳng có ai tin, cho nên hắn bắt đầu hành nghề từ những việc nhỏ xíu như là xem bói, bấm ngày lành tháng tốt, bóc thuốc nam cho những người nghèo trong làng với mức giá rất rẻ để tích lũy uy tín. Đây là một sự đầu tư nha. Khi đã có một số vốn nhất định, hắn bắt đầu mở rộng quy mô bằng cách lừa gạt những gia đình giàu có đang gặp hoạn nạn. Có tiền, Ahmad mua lại một khu đất rộng, tạo một ngôi nhà khang trang và mua rất nhiều trâu bò. Và chính lúc này, hắn thực hiện một nước đi chấn động. Hắn đã cưới một lúc 3 chị em ruột làm vợ. Hắn dùng tiền để trả nợ cho gia đình, đồng thời dùng thần quyền để đe dọa gia đình của 3 người này phải đồng ý gả 3 cô gái, và cả 3 cô gái này cũng quy phục hắn để đồng ý chung chồng. Cái này là quá hay luôn. Khi mà những người dân này thấy hắn tự nhiên giàu có một cách chóng vánh, và cùng một lúc bản lĩnh lấy luôn 3 chị em ruột, thì họ bắt đầu họ tin vào hắn. Bởi vì họ nhìn thấy 3 người phụ nữ chung chồng đã khó rồi, đúng không? Cái này là 3 chị em ruột mà sống với nhau rất là hòa thuận. Họ đã bắt đầu tin rằng Ahmad Datuk này thật sự có năng lực đặc biệt, được thần linh chọn. Hắn nghiễm nhiên đã trở thành một người pháp sư đầy quyền lực ở đó. Khi cái tên Datuk Ahmad đã có chỗ đứng, hắn bắt đầu áp dụng những thủ thuật tâm lý bẩn thỉu. Hắn nghiên cứu kỹ thời tiết, các hiện tượng tự nhiên của vùng nông thôn để biểu diễn, để gọi mưa, đuổi bão trước mặt đám đông nhẹ dạ. Hắn nhằm vào những người yếu thế trong xã hội thời bấy giờ, những người phụ nữ đau khổ vì hôn nhân, những người phụ nữ trẻ khao khát tìm tình yêu. Hắn ban phát cho họ những lá bùa, những lời phán truyền tâm lý, lo âu. Để bảo vệ con đường hành nghề của mình, Ahmad đã thiết lập một nguyên tắc tối thượng. Mọi nghi lễ của hắn đều phải bí mật. Bởi vì nếu được truyền ra ngoài thì nó không còn là bí mật nữa, và khi không còn là bí mật nữa thì nó sẽ không hiệu nghiệm. Và nếu như những người nào đó sử dụng bùa chú của hắn mà để cho người ngoài biết, thì gia đình của người đó cũng sẽ gặp tai họa. Và chính vì điều đó mà những gì mà hắn làm luôn luôn được giữ kín bí mật và chỉ được tôn sùng là thánh sống. Chính vì nỗi sợ hãi tâm linh vô hình đó đã giúp cho Ahmad dựng nên một bức tường bảo mật hoàn hảo. Người dân lũ lượt kéo đến dâng tiền bạc cho hắn, sùng bái hắn như một vị cứu tinh, mà không hề biết rằng con đường làm pháp sư của hắn được xây dựng bằng sự lừa lọc, và sớm muộn nó sẽ được nhuộm bằng máu của 42 nạn nhân. Chính vì nỗi sợ hãi tâm linh vô hình đó đã giúp cho Ahmad dựng nên một bức tường bảo mật hoàn hảo. Người dân lũ lượt kéo đến dâng tiền bạc cho hắn,
sùng bái hắn như một vị cứu tinh mà không hề biết rằng con đường làm pháp sư của hắn được xây dựng bằng sự lừa lọc và sớm muộn nó sẽ được nhuộm bằng máu của 42 nạn nhân. Tội ác này đã bắt đầu vào một đêm. Hôm ấy, hắn đã nhìn thấy cha của hắn trở về. Trong giấc mộng, cha của hắn đã nói: nếu như con muốn đi theo con đường làm pháp sư của ta, nếu như con muốn được nổi tiếng, nếu như con muốn được bất tử, nếu như con muốn được trường sinh bất lão, thì con phải uống nước bọt của 42 người phụ nữ đã chết. Uống nước bọt của 42 người phụ nữ đã chết. Nước bọt là nước miếng đó quý vị. Hắn thức dậy và suy nghĩ những lời mà cha hắn đã truyền đạt lại trong giấc mơ. Và mặc định hắn cho đây là một lời truyền, một lời thần bí truyền lại, dẫn dắt hắn để trở thành một vị pháp sư nổi tiếng, trường sinh bất tử. Hắn đã bắt đầu đuổi giết người hàng loạt của mình như thế nào mà không ai biết. Mọi việc đều diễn ra theo một kịch bản được tính toán vô cùng tinh vi và lạnh lùng. Hắn mắt không bao giờ ra tay vào ban ngày. Hắn luôn hẹn các nạn nhân đến vào lúc nửa đêm khi mà cả làng đã chìm sâu vào giấc ngủ. Hắn dặn dò phải đi một mình, không được mang theo người thân và tuyệt đối không được nói cho bất kỳ ai biết về buổi làm phép. Một nạn nhân tên là Nishin vào năm 1992, cô tìm đến Ahmad vì muốn lá bùa giúp cho công việc kinh doanh của gia đình khởi sắc. Đêm đó, Ahmad dẫn Nishin ra cánh đồng mía bạc ngàn, âm u phía sau nhà. Tiếng gió rít qua những tán lá mía xào xạc như tiếng khóc than của những linh hồn đã khuất dưới lòng đất. Nhưng Nishin lúc đó chỉ mãi mê nghĩ về những lá bùa đổi đời. Hắn dẫn cô đến một cái hố sâu đã đào sẵn. Ahmad bảo cô đứng xuống đó rồi cùng vợ cả là Tomini xúc đất lấp chặt xung quanh, chôn vùi nửa thân người của Nishin dưới lòng đất lạnh. Hắn thì thầm vào tai cô và nói: đây là nghi lễ thanh tẩy bằng đất mẹ. Hãy nhắm mắt lại và cầu nguyện, thần linh đang lắng nghe con. Nishin ngoan ngoãn nhắm mắt, tưởng rằng mình sắp được ban phước lành. Nhưng khi cô vừa nhắm mắt lại, đôi bàn tay thô ráp của Ahmad bất ngờ lao tới, siết chặt lấy cái cổ họng của cô. Sự tuyệt vọng và kinh hoàng của nạn nhân trong giây phút đó đã không thể nào diễn tả được. Cơ thể thì bị chôn chặt, không thể chạy trốn, không thể cào cấu hay kháng cự. Chỉ có hai chiếc chân bị ghim chặt dưới lòng đất. Khi cô gái giãy giụa, lòng ngực co thắt vì ngạt thở, thì ngay cái thời điểm đó thì cái tuyến nước bọt nó sẽ trào ra liên tục, và đây là cái điều kinh tởm nhất quý vị. Ahmad đã cúi rạp người xuống, ghé sát mặt của mình vào miệng của nạn nhân đang sùi bọt mép ra, điên cuồng và uống lấy cái tuyến nước bọt đó, quá kinh tởm. Cho đến khi cô gái trút hơi thở cuối cùng, hắn đã làm một điều tàn nhẫn. Hắn đã vặn cái cổ của cô gái đã chết đó hướng về phía mặt trời mọc. Hắn cho rằng đó là để hấp thụ linh khí. Sau đó thì hắn lột sạch quần áo của nạn nhân và lấp đất phi tang. Các nạn nhân đều bị vặn cổ về hướng mặt trời mọc và bị lột sạch quần áo. Sau đó khi mà hắn chôn các thi thể đó thì mặt của các nạn nhân đều hướng về phía ngôi nhà của hắn. Chắc chắn rằng các bạn sẽ đặt ra câu hỏi là vì sao khi đoạt mạng các nạn nhân đó rồi thì hắn lại làm như vậy. Bởi vì đằng sau hành vi này là một sự thật tàn độc.
Sau khi mà sát hại các nạn nhân thì hắn, ngoài cái việc mà xoay mặt các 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 nạn nhân về hướng mặt trời mọc, thì hắn còn sắp xếp các nạn nhân theo hình một cái vòng tròn, và mặt của các nạn nhân được tập trung vào hướng ngôi nhà của hắn. Ngôi nhà của hắn nằm chính giữa. Giải thích cho điều này thì đó là hắn muốn tích tụ cái oán khí của các nạn nhân để tạo thành một sức mạnh bao trùm lấy cái ngôi nhà của hắn. Mà điều này mình không hiểu, hắn là người sát hại các nạn nhân thì cái đó là cái oán khí, chứ nó đâu có bảo vệ hắn đâu ta. Mà lúc đó hắn cho rằng đó là một cái sức mạnh. Về cái việc mà hắn lột sạch quần áo của các nạn nhân thì khi mà bị cảnh sát thẩm vấn sau này á, thì hắn đã lạnh lùng khai như thế này. Về mặt sinh học tự nhiên á, thì hắn giải thích nếu chôn các nạn nhân mà vẫn mặc quần áo, vải vóc sẽ giữ độ ẩm và thi thể sẽ lâu bị phân hủy. Còn lột sạch á, thì xác của họ sẽ mau chóng phân hủy hơn. Còn về mặt trục lợi thì quần áo và đặc biệt là trang sức vàng bạc của các nạn nhân thì đều có giá trị, cho nên hắn đem về để trục lợi. Đó là giải thích cho những điều mà hắn đã làm. Phải nói cái trận đồ hút nước bọt kinh dị đó cứ thế vận hành trơn tru trong suốt 11 năm ròng rã, cho đến một cái đêm định mệnh ngày 24 tháng 4 năm 1997, nạn nhân thứ 42 và cũng là mảnh ghép cuối cùng làm nổ tung toàn bộ tội ác của hắn xuất hiện. Đó chính là cô gái trẻ Dewi 21 tuổi mà đầu câu chuyện mình nhắc đến. Dewi là một cô gái có ngoại hình xinh xắn nhưng lại đang rơi vào bi kịch tình yêu khi vị hôn phu đòi hủy hôn. Trong cơn tuyệt vọng, cô nghe nói về pháp sư Datuk có bùa yêu linh nghiệm. Cô đã gom hết tiền bạc, lén lút gia đình để đến gặp ác ma vào đêm muộn. Lén lút nha quý vị, không ai biết. Đêm hôm đó, do bầu trời Bắc Sumatra đen kịt, sương mù giăng lối trên ruộng mía. Khi bước vào nhà của ác ma, trực giác của Dewi đã mách bảo cô rằng có điều gì chẳng lành. Khi thấy ác ma yêu cầu làm lễ lúc nửa đêm tại cánh đồng mía hoang vắng, cô khóc lóc, sợ hãi và cô không chịu đi. Cũng chính lúc này là cái bẫy tâm lý và sự tàn độc của gia đình ác ma tập xuống. Hắn gọi người vợ cả là Tumini dậy. Người đàn bà này đã không hề can ngăn chồng. Mụ ta giả vờ nắm tay Dewi an ủi. Đi thôi em, có chị đi cùng. Dưới cái sự dối trá của hai vợ chồng, Dewi cắn răng bước ra ruộng mía, đến bên cái hố định mệnh. Khi đất đã được lấp đến ngang ngực, ác ma lao vào siết cổ cô. Trong cơn giãy dụa tuyệt vọng, mặt Dewi đã bị vặn ngược về hướng mặt trời mọc như bao nhiêu là nạn nhân khác. Và hắn lại tiếp tục uống từng ngụm nước bọt trên gương mặt tái nhợt của cô gái, cho đến khi cô gái trút hơi thở cuối cùng. Ấn lạnh quá. Sau khi ra tay tàn độc và làm cái điều kinh dị đó, thì hắn cũng như bao lần trước lột sạch quần áo của cô gái, xoay mặt của cô gái về hướng nhà của hắn, và sau đó thì lấp đất chôn vùi thi thể của cô. Nhưng ác mắt không thể ngờ rằng lưới trời lồng lộng, hắn chỉ có thể thực hiện được tới người thứ 42, chứ không giống như lời cha của hắn. Chỉ 3 ngày sau, xác của Dewi phát lộ ra. Mẹ của cô đã nhận dạng ra được cô con gái nhờ đôi bàn chân đặc biệt và vết sẹo nhỏ ở cổ chân phải. Và bước ngoặt lớn nhất xuất hiện từ Andrea, một cậu thiếu niên 15 tuổi làm nghề lái xe kéo, tức là xích lô đó mọi người. Khi nghe tin Dewi bị sát hại, Andrea bàng hoàng nhớ lại đêm hôm đó. Chính cậu là người đã chở cô đến nhà của ác ma. Trên đường đi, Dewi có tâm sự với Andrea rằng đừng nói với ai biết rằng cô đã đến nhà ác ma vào đêm hôm đó. Nhưng mà định mệnh 3 ngày sau, không ai ngờ rằng xác của cô lại lồi lên, cho nên mới xảy ra tình trạng là cậu bé chạy xe kéo này đã nhớ về câu chuyện đêm hôm đó
và đi báo cho cảnh sát. Cái vở kịch vẫn chưa hạn màn khi mà cảnh sát chưa đến nơi. Vị pháp sư này vẫn hăng hái giúp đỡ mọi người cùng đào cái xác đó lên và lại tuyên bố rằng chắc có lẽ là cô gái này đã phạm một cái tội nào đó cho nên đã bị thần linh trừng phạt. Nhưng mà khi mà cảnh sát đến căn nhà của hắn theo lời của cậu bé Đạp Xích Lô đó thì họ đã phát hiện ra quần áo tư trang của Dewi ngay trong căn nhà của hắn. Và lúc này thì cái tấm mặt nạ của một vị pháp sư lừng lẫy mới bị rơi xuống. Chúng ta cần nhắc lại cái chi tiết mà vì sao có sự xuất hiện của cậu bé chạy xe kéo. Là bởi vì cái đêm mà Dewi đi đến nhà của hắn thì Dewi đã chia sẻ với cậu bé xe kéo này rằng cô ấy rất buồn như thế này thế kia và cô ấy đang đi đến nhà một vị pháp sư. Nhưng mà đừng nói cho ai biết rằng cô ấy đi đến đây. Thì 3 ngày sau khi mà cái thi thể của cô gái đã bị phát hiện thì mẹ của cô ấy đã nhận dạng ra cô qua đôi bàn chân và cái vết sẹo nơi cổ chân. Thì cái thông tin về một xác chết được nhận dạng như vậy được phát thanh đi khắp cái ngôi làng. Thì cái cậu bé lái xe kéo này mới nhận diện ra được đó chính là cái cô gái mà đêm hôm đó cậu đã chở đến nhà của vị pháp sư này. Và đó mới là manh mối dẫn đến nhà của vị pháp sư trong cái đêm tối hôm đó để lật mặt của kẻ gian ác. Khi mà chiếc còng số 8 ra vào tay của ác ma, theo lời khai của cậu bé xe kéo, gã pháp sư vẫn một mực giữ thái độ vô cùng bình tĩnh, thậm chí là ngạo nghễ bởi vì hắn nói rằng đó là đồ hắn nhặt được. Nhưng mà cuối cùng thì làm sao? Làm sao các điều tra viên có thể cậy miệng một con quỷ như hắn? Đó là một cuộc đấu trí. Cảnh sát Indonesia không vội vã. Họ dùng chính đòn tâm lý đánh vào sự kiêu ngạo của hắn. Họ biết hắn tôn sùng người cha pháp sư và tự hào về năng lực tâm linh của mình. Các điều tra viên bắt đầu đặt những câu hỏi khơi gợi rằng nếu như là một vị pháp sư quyền năng như ông cưới được cả 3 chị em ruột, đều khiến được mọi người kính trọng, rồi có thể xoay chuyển được mưa gió, thì chẳng lẽ lại phải đi chối bỏ những việc mình đã làm sao? Đó là hèn nhát. Đồng thời ở bên ngoài thì mọi người bắt đầu đào tung những cái khu ruộng mía đó lên, và mỗi một chút xíu lại lộ lên một bộ hài cốt, cách một chút xíu lại lộ lên một bộ hài cốt. Khi mà hắn nhìn thấy trận đồ bằng máu của mình đã bị phơi bày, sự tự tin của Ahmad đã bắt đầu lung lay. Hắn hiểu rằng thần linh đã bỏ rơi hắn, và cuối cùng hắn đã đưa ra con số đầu tiên: tôi đã giết 9 người. Cảnh sát đã hỏi hắn có phải là 9 người thật sự hay không. Lần này thì hắn mỉm cười: 42 người, không phải là 9 người đâu nha, 42 người. Ngày 27 tháng 4 năm 1998, đúng một năm sau ngày thi thể khỏa thân của Dewi được phát hiện dưới ruộng mía, tòa án tối cao thành phố Medan, tỉnh Bắc Sumatra chính thức mở phiên tòa phán quyết số phận của gã pháp sư sát nhân. Đây được xem là một trong những phiên tòa lịch sử thu hút sự chú ý của toàn thể người dân Indonesia và truyền thông quốc tế. Hàng ngàn người dân, trong đó có người thân của hàng chục cô gái mất tích, đã bao vây kín tòa án. Họ mang theo di ảnh, khóc lóc và phẫn nộ gào thét đòi tòa phải xé xác cái con quỷ đội lốt người này. Trước vành móng ngựa, thái độ của gã pháp sư không có một chút hối hận nào. Hoàn toàn không. Hắn ngồi cạnh người vợ cả đồng lõa Tumini. Hắn vẫn giữ một vẻ mặt bình thản đến đáng sợ. Hắn không hề cúi đầu, ánh mắt của hắn thì sắc lẹm. Thỉnh thoảng, hắn vẫn nhìn lướt qua đám đông phía dưới. Đối với hắn, việc giết 42 sinh mạng chỉ là một nhiệm vụ tâm linh chưa hoàn thành triệt để. Dựa trên những bằng chứng đanh thép từ chiếc túi đựng đồ của nạn nhân Dewi, lời khai mang tính quyết liệt của cậu bé thiếu niên chạy xe kéo, cùng hàng chục bộ hài cốt được khai quật hướng về phía ngôi nhà quái dị của hắn, thẩm phán
đã ra lệnh tử hình bằng loạt súng trường về tội giết người hàng loạt, có tổ chức và cướp tài sản. Còn đối với người vợ cả Tumini, mụ ta bị khép tội đồng lõa trực tiếp vì đã giúp chồng dụ dỗ, giữ tay và lột đồ các nạn nhân. Tòa tuyên phạt mức tù chung thân. Còn hai người vợ sau thì được tự do bởi vì thời điểm đó điều tra cho rằng họ không liên quan. Vào tháng 7 năm 2008, tức là 10 năm sau ngày bị tuyên án, thời khắc đền tội cuối cùng cũng đến. Vào lúc nửa đêm, Ahmad Surati bị các quản giáo áp giải ra khỏi xà phòng biệt giam, đưa đến một địa điểm bí mật ở vùng nông thôn. Hắn bị trói chặt vào một chiếc cọc gỗ, mắt bị băng kính. Trước mặt hắn là một đội thi hành án gồm các chiến sĩ súng trường đã lên đạn sẵn. Họng súng đen ngòm chĩa thẳng vào lòng ngực cả pháp sư. Liệu những lá bùa yêu, những nghi lễ mật giáo hút nước bọt trần trụi của hắn có cứu được hắn ra khỏi thần chết hay không? Chắc chắn là không, thưa quý vị. Và vụ án đã khép lại bằng bản án tử hình cho tên ác ma độc ác này. Bản án tử hình bằng hàng loạt súng trường dành cho Ahmad Surati đã khép lại thảm án ruộng mía tại Indonesia. Hắn chết đi khi chưa kịp chạm tay vào giấc mơ bất tử. Nhưng các bạn có biết không, sự quan tưởng, kiểm soát và thú tính máu lạnh nó không chỉ xuất hiện ở những vùng quê nghèo đâu. Ngay tại một đất nước phương Tây hiện đại, văn minh như là Anh Quốc, cũng từng xuất hiện một con quỷ mang tên là Michael Dunn. Một kẻ đã dùng sự thao túng tâm lý tinh vi và bạo lực để giam cầm, hãm hiếp 4 người phụ nữ suốt 24 năm trời. Làm thế nào mà suốt 24 năm một gã đàn ông có thể giam cầm lần lượt 4 người phụ nữ mà không ai hay biết? Cảnh sát đến nhà nhiều lần vẫn không thể phát hiện ra. Thì câu trả lời sẽ nằm ở video tiếp theo. Còn giờ đây, trước khi rời đi, mời quý vị chúng ta hãy cùng gửi tặng em một like, một share và viết những comment của tất cả quý vị bên dưới. Cảm ơn quý vị rất là nhiều và hẹn gặp lại ở video tiếp theo một vụ án Anh Quốc.